kính chào quý vị. Quý 2 năm 2023, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam đạt kim ngạch cao hơn 30% so với quý 1 với trên 2,3 tỷ đô la. Tuy nhiên, so với cùng kỳ năm 2022 thì mức tăng trưởng âm 27,5% vẫn giữ nguyên từ quý 1. Do vậy, tính đến hết nửa đầu năm nay, xuất khẩu thủy sản thấp hơn 27,5% so với cùng kỳ năm 2022, đạt 4,15 tỷ đô la. Quý 2 năm 2023, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang Mỹ và Trung Quốc có tín hiệu tích cực hơn khi giá trị xuất khẩu cao hơn nhiều so với quý 1, trong đó Mỹ cao hơn 49% và Trung Quốc cao hơn 57%. So với cùng kỳ năm ngoái, mức tăng trưởng âm của hai thị trường này cũng hạ thấp hơn so với quý 1. Trong khi đó, xuất khẩu sang Nhật Bản, Hàn Quốc và EU chỉ tăng con số khiêm tốn so với quý 1, thậm chí so với cùng kỳ năm ngoái thì bị giảm sâu. Có vẻ như vấn đề tồn kho đang được giải quyết dần dần ở Mỹ và Trung Quốc, nên hai thị trường này đang có nhu cầu nhập khẩu trở lại, dù chưa mạnh mẽ nhưng cũng có tín hiệu tốt hơn. Trong khi đó, lạm phát vẫn khiến cho người tiêu dùng các nước khác phải cân nhắc chi tiêu. Do vậy, xuất khẩu chưa có dấu hiệu đột phá ở thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc, EU và nhiều thị trường quan trọng khác. Nửa đầu năm nay, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang các nước CPTPP đạt 1,12 tỷ đô la, giảm 22%. Trong xu hướng chung của thế giới, sụt giảm xuất khẩu là khó tránh khỏi với tất cả các thị trường, trong đó có các nước CPTPP. Tuy nhiên, so với các thị trường lớn khác như là Mỹ, EU đã bị giảm lần lượt 46% và 33%, thì khối này vẫn có kết quả khả quan hơn. Trong đó, xuất khẩu sang Nhật có mức giảm khiêm tốn 11% nhờ sản phẩm giá trị gia tăng của Việt Nam vẫn có ưu thế, và đặc biệt là xu hướng gia tăng nhập khẩu nguyên liệu hải sản từ Nhật vào Việt Nam để gia công chế biến xuất khẩu cho thị trường này. Đáng chú ý là Chile là nước duy nhất trong khối có mức tăng trưởng dương 15% trong 6 tháng đầu năm nay. Thiếu nguyên liệu, chi phí đầu vào tăng, nên lựa chọn sản xuất hàng giá trị gia tăng và tận dụng ưu đãi thuế quan nhập khẩu theo hiệp định CPTPP đang là những giải pháp của nhiều doanh nghiệp, vừa để ổn định việc làm cho người lao động, vừa để tận dụng công suất chế biến, tạo thêm nguồn thu nhập nhờ xuất khẩu sang Nhật Bản cũng như là các nước khác trong khối CPTPP. Bối cảnh có nhiều yếu tố bất lợi trong những năm gần đây đang khiến cho Việt Nam mất dần cái vị thế tại các thị trường lớn như Mỹ, Trung Quốc, trước các cái nước khác có lợi thế về nguồn cung và giá thành sản xuất thấp hơn, có giá bán cạnh tranh hơn như là Ecuador và Ấn Độ, Indonesia. Điển hình là sản phẩm tôm là mặt hàng chiến lược của ngành thủy sản Việt Nam đang ngày càng bị sụt giảm thị phần tại Mỹ và Trung Quốc khi những thị trường này tràn ngập tôm giá rẻ của Ecuador và Ấn Độ. Trong khi đó, nhờ lợi thế về thuế nhập khẩu, thế mạnh về chế biến sâu, chế biến hàng giá trị gia tăng và vị thế địa lý, sản phẩm thủy sản của Việt Nam vẫn giữ được vị trí hàng đầu ở nhiều thị trường trong khối CPTPP. Cũng ví dụ với lại mặt hàng tôm, Việt Nam đang có vị thế số 1 tại Nhật Bản, chiếm 25 đến 26% thị phần. Ấn tượng nhất là thị trường Australia đã tăng đột phá nhập khẩu tôm Việt Nam sau 5 năm, khiến cho thị phần của Việt Nam tăng từ 32% lên 69%. Sau 5 năm, thuế nhập khẩu hầu hết các sản phẩm thủy sản của Việt Nam sang các nước CPTPP đã về 0% hoặc là được hưởng sẵn mức thuế cơ bản 0%. Lợi thế cạnh tranh này, các doanh nghiệp Việt Nam đã và đang tận dụng hiệu quả để giữ vị trí số 1 tại một số thị trường và gia tăng thị phần tại các thị trường khác. Khối CPTPP chiếm 15,5% giá trị nhập khẩu thủy sản của cả thế giới, với kim ngạch nhập khẩu 21 đến 27 tỷ đô mỗi năm. Năm 2022, nếu không tính Việt Nam, tổng kim ngạch nhập khẩu thủy sản của 10 nước trong khối CPTPP là 25 tỷ đô la. Việt Nam là nhà cung cấp thủy sản lớn thứ 3 cho các nước trong khối này sau Trung Quốc và Mỹ. Dư địa ở khối thị trường CPTPP vẫn còn nhiều đối với thủy sản Việt Nam. Tuy nhiên, điều quan trọng là chúng ta cần có được nguồn nguyên liệu ổn định trong nước, cũng như là đa dạng nguồn cung nhập khẩu từ các nước nội khối. Cộng đồng doanh nghiệp thủy sản Việt Nam rất mong chờ có sự đồng hành và hỗ trợ của một cách hiệu quả của các bộ ngành trong cái giai đoạn hiện nay và thời gian tới. Cụ thể là cần có giải pháp về vốn cho ngành sản xuất và xuất khẩu thủy sản, làm sao có được điều kiện tốt nhất để tận dụng được lợi thế từ hiệp định CPTPP và các hiệp định FTA khác để giữ được vị thế của thủy sản Việt Nam trên thị trường thế giới. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm.